Đàm Tùng Vận và Hứa Khải được phát hiện sống chung trong căn nhà mới xây năm 2026 của họ. Những tin đồn trong giới giải trí vốn dĩ luôn như những cơn gió mùa hè, đến nhanh và đi cũng vội. Nhưng thông tin liên quan đến Đàm Tùng Vận và Hứa Khải lại tạo nên một làn sóng quan tâm vô cùng lớn. Sau lần hợp tác ăn ý trong dự án phim ảnh trước đó, người hâm mộ đã không ít lần kỳ vọng vào một kết cục viên mãn cho cặp đôi màn ảnh tài sắc này. Đầu năm 2026, truyền thông bất ngờ ghi lại những hình ảnh được cho là cả hai thường xuyên xuất hiện cùng nhau tại một khu căn hộ cao cấp mới hoàn thành. Ngôi nhà được thiết kế theo phong cách hiện đại, không gian mở ngập tràn ánh nắng và sắc xanh cây cỏ. Dường như là chốn bình yên lý tưởng mà cả hai đã chăm chút xây dựng từ lâu. Những khoảnh khắc đời thường giản dị được chia sẻ đã khắc họa nên một bức tranh vô cùng ấm áp. Không còn ánh đèn sân khấu hoa lệ hay những bộ phục trang lộng lẫy, người ta bắt gặp Hứa Khải xách những túi đồ tạp hóa lớn bước vào sảnh chung cư. Theo sau là Đàm Tùng Vận với nụ cười rạng rỡ quen thuộc, sự ăn ý và thấu hiểu giữa hai người thể hiện rõ qua từng ánh mắt. Từ chỉ quan tâm nhỏ nhặt dành cho nhau trong căn nhà mới, họ cùng nhau trang trí không gian sống, chăm sóc những chậu cây nhỏ và tận hưởng những khoảng lặng hiếm hoi sau những ngày làm việc mệt mỏi trên phim trường. Dù đối mặt với sự chú ý gắt gao từ công chúng và giới truyền thông, cả hai vẫn giữ thái độ bình tĩnh và trân trọng tình cảm tự nhiên này. Tình yêu chân thành của họ không cần phải phô trương hay cầu kỳ, mà được vun đắp qua những bữa ăn gia đình ấm cúng, những câu chuyện trò rôm rả sau một ngày dài. Sự kết hợp giữa nét dịu dàng, ngọt ngào của Đàm Tùng Vận cùng sự vững chãi, ấm áp của Hứa Khải đã tạo nên một mái ấm trọn vẹn, nơi họ cùng nhau sẻ chia niềm vui, nỗi buồn và tiếp thêm năng lượng cho những chặng đường nghệ thuật phía trước. Trong ánh đèn vàng dịu nhẹ tỏa ra từ gian phòng khách, không gian như đọng lại sự bình yên tuyệt đối, tách biệt hoàn toàn với những xô xao của thế giới giải trí muôn màu ngoài kia. Những chi tiết nhỏ trong căn nhà mới đều mang đậm dấu ấn cá nhân và sự vun đắp tỉ mỉ của cả hai. Dù lịch trình làm việc bận rộn với những chuyến bay liên tục và các buổi quay hình kéo dài, họ vẫn luôn cố gắng dành khoảng thời gian trọn vẹn nhất cho nhau khi trở về dưới một mái nhà. Sự thấu hiểu không cần cất lời trở thành sợi dây kết nối bền chặt, nơi những áp lực công việc tự động tan biến ngay khi cánh cửa khép lại. Buổi sáng trong ngôi nhà bắt đầu bằng hương thơm dịu nhẹ của cà phê và ánh nắng ban mai tràn qua những ô cửa kính lớn. Cả hai cùng nhau chuẩn bị bữa điểm tâm đơn giản, chia sẻ những câu chuyện phiếm về công việc, những kịch bản mới, hay chỉ đơn thuần là kế hoạch chăm sóc cho mảnh vườn nhỏ ngoài ban công. Nét giản dị và chân thành ấy khác xa với những thị phi hay sự soi mói từ giới truyền thông. Đối với họ, mái ấm này không chỉ là nơi trú ngụ về mặt thể xác mà còn là điểm tựa tinh thần vững chắc, giúp cả hai giữ vững sự cân bằng và năng lượng tích cực để tiếp tục cống hiến cho những tác phẩm nghệ thuật tiếp theo. Theo thời gian, sự gắn kết giữa họ ngày càng thêm sâu sắc nhờ sự tôn trọng không gian riêng và ước mơ của đối phương. Họ cùng nhau trải qua những ngày mưa phùn ngồi đọc sách bên hiên nhà, hay những buổi tối muộn cùng xem lại những bộ phim kinh điển để học hỏi thêm về nghệ thuật diễn xuất. Sự đồng điệu từ tâm hồn đến lý tưởng sống đã biến căn nhà mới thành một biểu tượng của sự bình yên và hạnh phúc trọn vẹn. Tình yêu chân thành, không khoa trương nhưng vô cùng bền chặt ấy chính là câu trả lời đẹp nhất cho tất cả những kỳ vọng và tình cảm mà người hâm mộ đã dành trọn cho họ trong suốt chặng đường đã qua. Ánh nắng sớm của những ngày đầu năm 2026 xuyên qua lớp rèm len mỏng, trải dài trên sàn gỗ màu xối ấm áp. Căn biệt thự nằm trọn trong một khu đô thị riêng biệt trên vùng đồi ngoại ô, nơi cách xa những ồn ào và khói bụi của trung tâm thành phố. Đây là thành quả sau gần 2 năm lên kế hoạch, thi công và chăm chút tỉ mỉ của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Đàm Tùng Vận tỉnh dậy trước. Cô bước ra ban công lớn nối liền với phòng ngủ, hít một hơi thật sâu không khí mát lành của buổi sớm. Dưới sân, những chậu cây cảnh nhỏ mà cả hai cùng chọn ở tiệm cây tuần trước đã bắt đầu đơm những chồi non đầu tiên. Cảm giác sở hữu một không gian thuộc về riêng mình, nơi không có ánh đèn flash hay những ánh nhìn soi mói, mang lại cho cô sự bình yên khó tả. Từ phía sau, Hứa Khải bước lại gần, mang theo 2 ly cà phê nóng hổi, không cần những lời chào cầu kỳ. Anh đặt ly cà phê xuống bàn trà nhỏ, rồi ngồi xuống ghế mây đối diện. Sự im lặng giữa họ không hề gượng gạo, mà đong đầy sự thấu hiểu của những người đã cùng nhau trải qua nhiều thăng trầm trong công việc lẫn cuộc sống. Lịch quay tuần này của em thế nào? Hứa Khải nhẹ nhàng lên tiếng, ánh mắt hướng về phía khoảng xanh xa xa trước mặt.
Thứ ba em phải bay vào năm thu âm, sau đó nghỉ được 2 ngày trước khi bấm máy phim mới. Đàm Tùng Vận mỉm cười, nhấp một ngụm cà phê. Còn anh thì sao? Kịch bản mới đã chốt ngày khai máy chưa? Khoảng giữa tháng, anh định tranh thủ mấy ngày rảnh này hoàn thiện nốt nấc kệ sách ở phòng làm việc. Anh trả lời, giọng trầm ấm. Trong căn nhà mới xây, mọi vật dụng đều mang một câu chuyện riêng. Chiếc bàn ăn bằng gỗ nguyên khối do chính Hứa Khải lựa chọn. Bộ sofa màu, kem do Đàm Tùng Vận tự tay chọn chất liệu vải bọc. Hay góc đọc sách tràn ngập ánh sáng, đều là sự kết hợp hài hòa giữa hai cá tính. Tình cảm của họ không bùng cháy mãnh liệt trước ống kính truyền thông, mà lặng lẽ kết tinh qua từng chi tiết nhỏ trong đời sống thường ngày. Những bức ảnh đầu tiên xuất hiện trên mạng xã hội vào một chiều thứ Năm. Góc máy từ xa ghi lại cảnh một chiếc xe SUV màu đen quen thuộc tiến vào hầm gửi xe của khu biệt thự. Theo sau là khoảnh khắc Hứa Khải tự tay xách những túi đồ nặng, cẩn thận che chắn cho Đàm Tùng Vận khi cả hai bước vào sảnh thang máy. Trong vòng chưa đầy 2 giờ, từ khóa liên quan đến tên của cả hai đã leo thẳng lên top đầu các diễn đàn thảo luận. Dư luận lập tức chia thành nhiều luồng ý kiến. Có những lời chúc phúc chân thành từ những người hâm mộ đã theo dõi họ từ dự án phim hợp tác chung. Nhưng cũng không thiếu những lời đồn đoán nghi ngại hay sự soi mói thái quá từ giới săn tin. Điện thoại của cả hai liên tục rung lên bởi tin nhắn từ quản lý và những đồng nghiệp thân thiết. Trái ngược với sự xôn xao ngoài kia, bên trong không gian phòng khách tràn ngập ánh sáng, không khí vẫn giữ được sự tĩnh lặng vốn có. Đàm Tùng Vận ngồi trên chiếc sofa màu kem, tay cầm ly trà thảo mộc ấm. Cô lướt qua một vài tiêu đề báo chí rồi nhẹ nhàng đặt điện thoại xuống bàn. Chị Lệ vừa gọi cho anh. Hứa Khải bước từ phòng làm việc ra, thả mình xuống khoảng trống bên cạnh cô. Phía công ty hỏi chúng ta có muốn đưa ra tuyên bố chính thức nào không? Đàm Tùng Vận xoay ly trà trong tay, ánh mắt nhìn ra khoảng sân nhỏ nơi những vạt nắng chiều đang nhạt dần. Chúng ta đâu có làm gì sai hay phải giấu giếm. Nhưng việc biến cuộc sống riêng tư thành chủ đề bàn tán công khai chưa bao giờ là điều em mong muốn. Anh thấy sao? Hứa Khải nắm lấy tay cô, ngón tay đan nhẹ vào nhau. Anh cũng nghĩ vậy, sự yên bình này là do chúng ta cùng nhau xây dựng. Không cần phải giải thích hay chứng minh với bất kỳ ai. Mọi người rồi sẽ chú ý đến những tác phẩm tiếp theo của chúng ta, thay vì những tấm ảnh chụp lén này. Quyết định giữ im lặng và tiếp tục sống một cách tự nhiên chính là câu trả lời trưởng thành nhất của họ. Họ chọn cách không bị cuốn vào vòng xoáy truyền thông, bảo vệ chốn riêng tư bằng sự điềm nhiên và tôn trọng lẫn nhau. Để có được một ngôi nhà hoàn chỉnh như hôm nay là cả một chặng đường dài đầy kỷ niệm. Ký ức về những ngày đầu tiên khi mảnh đất còn là một khoảng trống cằn cỗi chợt ùa về trong tâm trí cả hai khi họ cùng nhau dọn dẹp lại gian bếp. Đó là những ngày giữa năm 2024 khi cả hai vừa hoàn thành xong chuỗi lịch trình đóng phim dày đặc. Thay vì dành thời gian nghỉ ngơi ở các khu nghỉ dưỡng, họ lại chọn dành những ngày rảnh rỗi hiếm hoi để cùng kiến trúc sư bàn bạc từng chi tiết nhỏ. Đàm Tùng Vận là người yêu thích sự ấm cúng, tối giản với tông màu gỗ tự nhiên, trong khi Hứa Khải lại chú trọng đến công năng, ánh sáng và những khoảng không gian mở rộng rãi. Có những buổi chiều, người ta thấy hai diễn viên nổi tiếng mang khẩu trang, đội mũ lụp xụp xuất hiện ở các xưởng vật liệu xây dựng ngoại thành. Họ tự tay chọn từng mẫu gạch lót sàn, thử nghiệm độ mịn của các chất liệu vải bọc ghế, và tranh luận một cách vui vẻ về việc nên đặt cây đàn piano ở góc nào để cất được ánh nắng đẹp nhất trong ngày. Em còn nhớ lần chúng ta tự tay sơn tường phòng đọc sách không? Hứa Khải vừa lau sạch chiếc bàn ăn bằng gỗ nguyên khối vừa mỉm cười nhắc lại. Đàm Tùng Vận bật cười, mắt nheo lại đầy vẻ tinh nghịch, làm sao quên được chứ? Anh thì lóng ngóng làm đổ cả thùng sơn màu xám ra sàn. Còn em thì bị dính sơn đầy lên tóc, cuối cùng phải mất cả buổi tối mới dọn dẹp xong. Những kỷ niệm nho nhỏ ấy chính là chất keo gắn kết, biến 4 bức tường bê tông vô hồn thành một mái ấm thực sự. Mỗi góc nhỏ, mỗi vật dụng trong nhà đều ghi dấu sự đồng lòng, kiên nhẫn và tình cảm chân thành mà cả hai dành cho nhau suốt những năm tháng qua. Khi những ồn ào trên mạng xã hội dần lắng xuống, căn nhà đón nhận những vị khách đầu tiên. Đó không phải là một buổi tiệc hoành tráng với truyền thông hay ánh đèn máy ảnh, mà chỉ là một cuộc họp mặt nhỏ gọn gồm vài người bạn thân thiết lâu năm trong nghề và gia đình hai bên. Căn bếp trở nên rộn rã hơn bao giờ hết. Đàm Tùng Vận tự tay chuẩn bị những món ăn gia đình mang hương vị tứ xuyên quen thuộc, trong khi Hứa Khải đảm nhận việc nướng thịt ngoài ban công và phụ trách đồ uống. Tiếng cười nói xua tan đi sự lạnh giá của mùa đông ngoài cửa kính. Những người bạn thân ngồi quanh chiếc bàn ăn lớn,
cùng nâng ly chúc mừng cho chặng đường mới của cặp đôi. Họ chia sẻ về những khó khăn trong nghề, những áp lực mà một người nghệ sĩ phải trải qua và niềm vui khi thấy bạn mình tìm được một bến đỗ bình yên. Nhìn hai người thế này, tớ thực sự thấy mừng. Một đồng nghiệp thân thiết lên tiếng khi nhìn thấy khoảnh khắc Hứa Khải tự nhiên chăm sóc, gắp thức ăn cho Đàm Tùng Vận. Trong giới này, tìm được một người thấu hiểu và cùng mình xây dựng một không gian bình yên như thế này không phải điều dễ dàng. Bữa tiệc kéo dài đến muộn trong không gian ấm áp của âm nhạc nhẹ nhàng và những câu chuyện chân thành, không có sự xa hoa hay trình diễn. Chỉ có tình cảm bạn bè và sự sẻ chia trọn vẹn. Thời gian trôi qua, căn nhà mới dần đi vào nhịp sống ổn định. Sau những ngày nghỉ ngơi ngắn ngủi, cả Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đều quay trở lại với công việc nghệ thuật của mình. Lịch trình lại tiếp tục lấp đầy bởi những buổi đọc kịch bản, những chuyến bay dài và những ngày quay phim xa nhà. Tuy nhiên, có một sự thay đổi lớn trong tâm thế của cả hai. Giờ đây, sau mỗi ngày làm việc mệt mỏi hay những áp lực dồn dập trên phim trường, họ biết rằng luôn có một nơi trốn bình yên đang chờ đợi mình trở về. Ngôi nhà không chỉ là nơi che mưa che nắng, mà đã trở thành điểm tựa tinh thần vững chắc, tiếp thêm cho họ năng lượng và sự tự tin để cống hiến hết mình cho từng vai diễn. Những quan hệ của họ không cần những lời thề nguyện phô trương trước công chúng, mà được chứng minh qua sự đồng hành lặng lẽ, sự tôn trọng không gian riêng và ước mơ của đối phương trên chặng đường nghệ thuật phía trước. Dù có thêm bao nhiêu sóng gió hay sự thay đổi của thời gian, mái ấm nhỏ bên sườn đồi năm 2026 vẫn sẽ luôn là nơi đong đầy ánh nắng, tình yêu và sự bình yên trọn vẹn.